Tí ơi, xúc cho bố một ít sỏi lên ô tô vàng nào. Nào, xúc lên. Này, xúc cái này con. Nào, xúc lên con. Nào, xúc sỏi lên nào. Nào, xúc thẳng quay này. Đấy. Nào, bố lên ô tô. Nữa nào. Nữa. Nào, đổ ô tô lùi lại nào. Máy xúc lên. Nào. Lên rồi. Chưa, thêm một cái nữa. Đây rồi, đi nhá. Ô tô đi nhá. Đi qua nhiều đường đất quá. Nào, ô tô đổ hàng nhá. Nào, máy ủi lại sức đá lên cho ô tô nào. Máy ủi một tí nào. Ủi đi con. Đấy, ủi đi. Này, đá nữa này, rất nhiều đá nha. Nào, thích nha. Đấy, bỏ đây. Bỏ lên. Nào, cẩu lên. Nhìn. Mới được có một hòn thôi à. Ui, hòn đá to thế. Nào, cẩu lên. 2, 3 nào. Cẩu lên. Út cẩn thận. Nặng quá, chưa đổ. Rồi, hoan hô tí bình rồi quá. Nữa đi. Xúc thế à? Nào, nữa nào. Đó, nào, thêm nữa đi. Nữa nào. Nào, đấy, rơi một cái vàng ra ngoài này. Con này mình chơi nhé. Nào, một con hòn nữa á. Để thêm hòn nữa. 2 hòn. Đây chưa? Đây rồi à, bố đi nhá. Bố cho xe đi nhá. Nào, thêm nữa à? Nữa đi. Nào, qua. Nào, đi nữa. Thêm nữa à? Ui, nặng quá, ô tô đi nặng quá. Ký đẩy ô tô đi. Đẩy ô tô đi không? Ui, nặng quá, ô tô khỏe thế nhỉ. Ui, nặng à, ô tô không quay được bánh này. Nào, lùi lại nào. Nào, đổ hàng, đổ ra đây. Nào. Đấy, được một mỏng đá rồi nha. Nào, lại ủi lên. Ủi đá lên nào. Ủi lên con. Ủi đá lên. Để ô tô điện đậu đây nhá. Máy ủi lên. Máy ủi nha. Hay là con cần lái ô tô để bố ủi nhá. Bố ủi con nhá. Nhìn này. Ô tô đâu đi đây. Từ đứng đấy, nhìn đấy. Đấy, đứng đấy thì máy ủi. Nào, ô tô nào, lùi đây. Chờ chút để máy ủi nó ủi nha. Máy ủi nha. Nào, ô tô, lùi đây. Lùi lại. Lùi lại đây, ô tô lùi lại đây nào để đổ hàng nào. Thêm một muôi nữa thôi nhá. Cẩn nặng nhá. Nào, ô tô đi. Dính đi. Được một câu. Chưa được á? Thêm một muôi nữa nhá. Chưa đầy à? Đổ tiếp. Đi, ô tô đi. Ô tô đi
Bắn sỏi đi nhá. Chào ô tô nhá.